khiến trời dẫn lối đôi ta, hữu duyên hồng trần kiếp này. Hẹn thề mình bên nhau dẫu trăm ngàn bể dâu. Kia những cánh bướm xinh xinh đậu trên những đóa hoa thơm, đã chứng minh cho tình yêu chúng ta. Em có biết bao đêm anh nằm thao thức vì em, nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trăng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh dẫn muôn hoa mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết quyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tưới kết duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trắng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh dẫn muôn hoa mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha. Chúc tình vui với cặp họ nhà gái, chú làm nhà trai luôn nha, chú không nói chú làm luôn nha. Dạ đúng. Đó, chúc tình cùng với cặp họ nhà gái, nhà trai đến tình tình lễ, chuông lễ và tấn lễ, nhân lên là cúng cụ nguyện. Dạ đây. Để không? Khoan, chưa, chú xin lễ xong rồi cái gì? Một cái khai từ đường, trong đó có khai từ đường, ngâm trầu, phủ lâm thực phẩm, rồi có cái sao mà tôi không dở thực phẩm thì không biết gì, nhưng mà trong đó thì cũng trà bánh mứt thì thôi. Thì nhà trai chúng tôi xin nhận, tự nhiên lên cứu cứu quyền, nhận được không? Có mở ra cho mình gì không? À, hai cháu như là hai cháu giờ là ra đây hành lễ trước mũi quyền có lẽ cha mẹ đi cha mẹ thì ông cha thì trước rồi ba mẹ đứng hai cháu đi có đèn có đèn có đèn có gì mình để tay nó ngỡ cho nghe nhé ha, khác nhau bởi vì khác nhau. Okay, yeah, I'm sure.
vô chợ nó đầy đủ cháy đều. Cũng quên rồi, bây giờ có thần lại họ ở nhà không? Họ nhưng mà họ chăm họ. Lúc ngày xưa là 4.000 năm lịch sử, vua hùng giữ nước đi nước để chúng ta có tồn tại như ngày hôm nay, hạnh phúc ngày hôm nay. Mà trong đó có cả công an Bắc Hồ nữa nghe, nhìn cái bỏ ống nghe không? Ở nhà không? Ở này họ người chết, họ người sống chưa, bà này chưa, bà này còn sống chưa, chắc cháu bà. Và bây giờ phần lại họ là họ người quá cố, người ta chết, mời bà lên những nước nhân, cháu qua đây. Xá bốn xá, xá bốn, mời bà lên những nước hết. Cái này, những người phức mặt chứ không mình. Bốn xá con. Bốn, bà đưa đi cho Phật. Rồi, rồi, nhìn thẳng cho trước luôn, nhìn thẳng cho trước. Rồi, tươi cái đó nè. Ok. Rồi chưa? Mời quý vị ăn phở. Nước bánh gì không ai rốt cho đời đàn gái mà không có cái chai uống cho sợ cho không có uống nước chai được phải bây giờ phần lại coi như là họ họ người chết luôn người chết rồi sống rồi tao không đổ cho thành phố đâu cái họ người sống bây giờ trong đó thì ông nội bà nội ông ngoại bà nó đi hết rồi còn má mày phải không ba nó ngồi thờ rồi con bưng hai ly rượu qua hai đứa đây là hai đứa quốc rượu mời bà cụ lão rồi uống luôn bây giờ phần mình nói là phần lại họ người sống người chết có người chết rồi sống bây giờ tới phần anh chị của nó
Xin lỗi. Này bà già chồng nghe hả? Ủa hai đứa bay bưng đây, ta không có bưng đâu. Dạ, chồng. Bưng đi, mấy đây bưng. Rốt đưa, tại ta không có đưa đâu. Con đứa bà già chồng. Rồi chị bán giùm em luôn á. Vậy cái phần luôn 2 3. Dạ rồi. Rồi anh chúc hai đứa em có một gia đình mới hạnh phúc. Dạ, chào đón em với gia đình. Dạ. Rồi chị hai anh đây. Đó. Chị hai, chị ba, chị tư, chị ba. Chị dùng rồi, từ đây ra nhìn đây không ha. Dạ rồi, thấy rồi, chị hai lớn rồi, chị hai lớn. Đó là hai, của tư ba, của tư. Chúc cho hai cháu sống vui vẻ bên nhau, trăm năm hạnh phúc cho tới bạc đầu. Rồi con ơi. Hả? Tôi sang con để cái về già. Cái gì? Dạ. Khoan. Dạ, em có ngày mắm cầu phải không? Bây giờ hả? Con không kịp lắm, tàu lớn tàu. Có quá rồi, nhìn ra đây. Nhìn ra đây, cướp mặt. Nhìn ra đây trước hả? Cô chú qua trình lên đây để cho nhà gái cho biết. Để bà má hứa hai thì chẳng có ai cho. Cái gì? Vậy hả? Hôm nay tao giỏi tao không dám nghe hả? Xin phép nghe không? Dạ. Nên tôi giỏi lên tôi thấy với 500 tôi gặp mắt quá, mắt tôi le. Cái con cầm nhẫn rồi sao? Nhẫn thì đeo. Dạ khoan, tôi chúc tôi ra. Tôi giờ đây nè. Nhà mình có dịch bao nhiêu luôn. Không, không nhớ là chuyện nghe nhà. Không có nhớ là nói sao không tin. Ừ, nói lên chứ không nói. Nói lên. Mà trai cái là hôm nay là đi cái là từ lễ vật công dụng như đó. Bao nhiêu tiền, vàng là vàng, bao nhiêu chảy. Tôi đúng không vàng. Rồi, cái này tôi chưa có gói rồi. Cái này là 50 triệu. 50 triệu thì phụ trợ. Dạ. Rồi đó. Cái này là lượng. Cái này là
năm chỉ. Dạ 18 hay gì vậy cô? Dạ dạ 24. 24 không à? Dạ. Với cái này mấy chị đi mua rồi, đại khái là có đâu bao nhiêu là dạng 24 không? Dạ. Bao nhiêu cây mấy, nó cây mấy rồi ha? Hơn 2 cây. Hơn 2 cây. Hơn 2 cây. À, tính tình với tập hỏi nhà. Trái, nhà trái cho đến là phụ thị trợ là 5 cuộc chéo. Mà vàng 24, 24 không nha. 2 cây mấy, 2 cây mấy. Để cho cô dâu. Dạ. Cái này ai là nhận xuống nhận rồi. Khi dùng một trường anh đến xuống thông minh tay, có cả cuộc sống có con trâu còn đang cay cày, có hàng thiếu ma cô trai gái làm chắc phát thiệt tha, có anh và em sống mong hai đứa chung một nhà, nhìn nè nhìn nè. Xong đám cưới thì to đồn pháo du quy, hai bên họ chúc nhau rộn ràng, tiếng hò tiếng hát nghe thắm tình ai gửi trao nhau. Em thấy nôn nao, anh ơi anh tính thế nào? Về làm dâu miền Tây, em muốn về làm dâu miền Tây, có thương là thương cho trọn, em ngại gì sớm lấy chồng lấy vợ quá là đâu thôi. Quần tay em quét được rồi, không còn thằng đóng cái giày chưa, nhưng mà thằng này còn, nó còn thấy chưa đó. Ơi là ơi họ ơi, có con sông nước chảy đôi bờ. Ơi là ơi họ ơi, nhiệt cầu tre lắc léo đưa dầu. Rước em về nhà anh mau mau, tháng năm chờ làm em xanh sao. Mong ước cho đôi mình thắm nghĩa tình đầu bạc răng long. Âu ơ dí cho mà cầu tre, chẳng ai đang lấp ló đứng chèo ở đầu ghe. Em thấy rộn ràng nghe hương thơm của lúa chín với cánh đồng thật bao la. Từ tình cảm lứa đôi mình, em bỏ lại phồn vinh quen đi chốn xa hoa. Miền phương thắm đượm tình về gọi em là cô ba. Cô ba nón lá âu bà ba, không cần phải lấp lánh thưa cô ba cài lạ hoa. Về miền Tây đất nở phồn xa, con nước vẫn xuôi dòng điệu lý bài ca. Ơi hò ơi, mình sẽ đắp nên duyên tình, mặc kệ bao ồn ào chỉ yên mình cho riêng mình. Mỗi ngày gà gáy tiếng anh đang ngồi bờ đê, việc nhà và bếp núc đến hòn hôn lại trở về. Anh ơi ngày phù quy khắp cả sống đời tưng bừng, nguyện trăm năm đầu bạc chứ không có mà lưng chừng. Trường anh đưa em xuống thăm miền Tây, có cánh đồng xanh có con trâu còn đang cay cày, có hàng dưa mát trai gái làm chắc phát thiệt tha, có anh và em sớm mong hai đứa chung một nhà. nhìn nè bên kia sông đám cưới thiệt to, đốt pháo du quy hai bên họ chúc nhau rộn ràng, tiếng hò tiếng hát nghe thắm tình ai gửi trao nhau. Em thấy nôn nao, anh ơi anh tính sao hả? Về làm dâu miền Tây, em muốn về làm dâu miền Tây, có thương là thương cho trọn, em ngại gì sớm nắng chiều mưa. Thương anh dù cho cách trở vẫn một lòng chung thủy sẵn son.
Nhà trai cùng nhà gái và gia vụ thì hứa nhỏ này có chồng cho chút tiền mấy tỷ năm tỷ già gì 24 hả 24 nói là ngoài ra trình 18 chứ cho mày rồi bây giờ mày nghe cho nó luôn 5 tỷ già 24 bây giờ bà cái tay gì đó bà nắm nó con dễ em mà là nhìn lại cái tiền cái gì đó cho rồi nhìn đây lại cái 1 2 3 rồi ok một cho2 triệu 4,500 2 triệu dạ con với cô ba đi rồi từ đâu hai người ông già gió đồng ông già gió đồng hai người ba bốn năm sáu bảy tám chín mười chị tôi 2 triệu cũng nào chứ không hả thôi cái này chị nào đây 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 chị năm 2 triệu ba xích qua cho cậu tôi chụp với mày tôi đi ba xích qua mà Thank you.
Ghi cho con mở, ghi cho con xin rồi. Rồi ok, 1, 2, 3, cười. Dạ rồi. Mấy đứa em à, em cũng là cho em hiểu không? Bây giờ bên đã dùng rồi, dẫn lớp bạn trai anh của mình này cho gửi cho nó em một số tiền, gửi cho tụi mấy em thêm chút xíu tiền. Thôi không chịu ra cho em một số tiền. Ông đếm không không? Đúng rồi. Ông đếm không? Anh ba cho 10 triệu. 10 triệu. Mới có bài cho anh đâu à. Năm ly cũng được. Bốn ly bây giờ chú cháu rồi. Rồi hai tay hai ly luôn cháu ơi. Hai tay hai ly rồi nhìn máy lên, nhìn máy lên cháu ơi. Hai ly. Hai tay nhìn máy lên. Nhìn máy lên cháu không ngủ được. Tao giờ không đi ngủ được cháu. Bóp mồi luôn. Đó đó. Đó đó. Đó đó. Đó đó. Đó đó. Rồi còn anh nữa hết. Rồi mời hai bên cái đàn trai đàn gái ra cùng bữa cơm thân mật gia đình. Dạ. Được không? Bên đây ta nhận dạ, bên đây ta nghe em vui là không ăn rồi. Đây giữa tay rồi heo. Đồng ý rồi. Mời mời. Dạ. Cô bạn thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha. Rộn ràng châu cao tươi cất duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phù thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ắp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Đám mời ăn rất muôn hoa, mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tươi kết duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phù thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ắp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Rộn ràng hạnh phúc đang tràn dâng, nồng nao lâng lâng sao xuyến đêm ngập lòng. Ngày đám cưới đưa tình ta lên ngôi cao thắm cầu xanh đẹp duyên đôi lứa. Rộn ràng kiều rước dâu về dinh, ngân gian xa xa câu hát thăm đường tình. Tình kết trái đâm chồi xanh non thơ, kỷ niệm xưa thật rồi như ta ước mơ. Nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa, tóc cô dâu ta
lưng trần, che lòng vàng lá chuối, xây tổ ấm uyên ương, mơ ước ngày nên đôi. Mỗi tờ duyên từ đây gắn bó trầu cao, đến trăm năm thủy chung sắc son bạc đầu, gian khó vẫn không sờn, ta một lòng bên nhau, tình ta vẫn mãi xanh nồng nàn đậm sâu. Nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa, tóc cô dâu thả xuống kết bông 10 giờ, bên chú rể lưng trần che lòng vàng lá chuối, xây tổ ấm quê hương mơ ước ngày nên đôi. Mỗi tờ duyên từ nay gắn bó trầu cao, đến trăm năm thủy chung sắc son bạc đầu, gian khó vẫn không sờn, ta một lòng bên nhau, tình ta vẫn mãi xanh nồng nàn đậm sâu. Gian khó vẫn không sờn, ta một lòng bên nhau, tình ta vẫn mãi.